내면의 아름다움. 9부 중 3부. 그래서 나는 내 테이프가 밖에서 파는 테이프보다 비싼가요? 아니면 비슷한가요? 라고 물었죠. 그랬더니 안 비싸다고 했죠. 나는 밖에서는 얼마에 파나요? 라고 물었죠. 그녀는 작은 게 최소 $29라고 했죠. 허나 내 건 품질도 좋고 잘 만든 테이프가 고작 $20예요. 네, 품질도 훨씬 좋아요. 밖에서 파는 공테이프 가격 수준이죠. 품질도 고려해야죠. 가격만 볼 게 아니라요. 품질도 좋은데 고작 $20였어요. 한편 밖에서 파는 것, 일반적인 테이프, 짧고 작은 테이프들은 최소 $29예요. 유명한 사람이 나오는 거라면 $40에서 $50는 할 테고요. 난 이랬죠. 그런데도 어찌 내 건 비싸다고 하죠. 그녀는 자문자답을 하듯 전혀 안 비싸다고 했어요. 이러면서요. 제가 돈이 없어서 그렇습니다. 그래서 말했죠. 돈이 없으면 무료로 하나 가져가요. 담당자에게 말하면 하나 줄 거예요. 난 모두에게 무료로 나눠주고 싶지만 그럴 수는 없어요. 세상엔 사람이 너무 많은데 다 무료로 준다면 새 테이프를 만들 돈은 어디서 나겠어요. 그렇죠. 그래서 약간의 비용을 청구해야 해요. 생산비를 대려면요. 이유는 전혀 남기지 않아요. 사실 우린 돈을 잃는 거지만 그래도 많은 걸 나눠요. 정말로 가진 것이 없는 이들에겐 무료로 주죠. 허나 경제적 여유가 있는 이들은 기여해야 해요. 일을 계속할 수 있도록요. 나 자신을 위해선 한 푼도 쓰지 않죠. 예를 들어 우리는 돈이 없으면 스스로 돈을 벌어요. 때때로 소소한 일을 하거나 수공예품을 만들어도 수입을 올릴 수 있죠. 그렇죠. 수공예품을 만들거나 소소한 일들을 하는 거죠. 예전에 내가 대만 또는 포모사에서 아직 제자가 없었을 때는 나도 생계를 위해 수공예품을 만들었어요. 남을 성가시게 하지 않고 제자들에게 부담 안 가게 해요. 우린 가진 게 적으면 적게 쓰죠. 그럼 넉넉해요. 예로 여러분은 내가 아름다운 옷을 입는 걸 보죠. 허나 그 옷들은 다 직접 재단하고 바느질해서 만든 거라 비싸지 않고 저렴해요. 1시간 안에 완성되죠. 허나 밖에서 옷을 사면 근사한 옷이 아니어도 훨씬 비싸요. 그건 우리가 삶을 멋지고 편리하게 가꾸는 방법을 알기 때문이죠. 잘 살기 위해 많은 돈이 필요한 건 아니에요. 비건은 비용이 많이 들지 않고 오히려 더 저렴해요. 수행하는 이들은 옷을 간소하게 입죠. 그걸로 충분하죠. 내 옷은 보기에는 좋지만 비싸지 않아요. 그냥 평범한 천으로 만든 거죠. 그래도 보기 좋아요. 하지만 어떤 사람이 입으면 좋아 보이는데 어떤 사람은 입으면 안 좋아 보이기도 하죠. 그냥 그런 거예요. 내가 비행기에 탔을 때 몇몇 사람들이 제자들에게 슬쩍 이렇게 물었어요. 저분은 어느 나라 왕비님이시죠? 정말이에요. 나도 믿기지 않았는데 하루는 누군가 내게 직접 묻더군요. 왕비님처럼 보이세요. 어느 나라에서 오셨나요? 정말 부끄러웠어요. 허나 여러분보다 더 화려한 옷을 입은 것도 아니었어요. 그냥 평범한 천으로 된 비슷한 종류의 옷이었죠. 옷이 구겨지기까지 했어요. 미처 갈아입을 시간이 없었거든요. 특별한 건 없었지만 그냥 보기에 좋았을 뿐이죠. 화려한 치장을 한 것도 아니고 간소했어요. 그렇게 입었는데도 품이 있어 보였어요. 칼날을 세우는 대신 납작하게 눕혔을 뿐이었죠. 여러분도 원하면 그렇게 할 수 있어요. 예로 가끔 내가 어울락 또는 베트남 옷을 입으면 사람들은 이러죠. 정말 아름다우세요. 어울락 또는 베트남인들도 내게 찬사를 보내요. 난 말하죠. 그래요. 여러분도 전에 입어봤던 거잖아요. 그렇죠. 그럼 말하죠. 네, 많은 사람들이 입지만 왠지 스승님이 입으실 때는 달라 보여요. 물론이죠. 내가 어떻게 남들과 같겠어요. 모두가 다르잖아요. 어떻게 다 같겠어요. 똑같은 옷이라 해도 어떤 사람이 입으면 이렇게 보이고 다른 사람이 입으면 또 다르게 보이잖아요. 내 옷이 더 화려하거나 비싼 건 아니에요. 안 그래요? 사실 내 옷은 더 싸요. 난 몸집이 작고 알뜰해서 원단을 더 작게 자르거든요. 기본적으로 삶을 잘 꾸려나가는 방법을 알면 평화롭고 풍요로워지죠. 허나 그렇지 않으면 아무리 많은 걸 소유해도 절대 충분치 않을 거예요. 예를 들어 난 가르침을 전파한 지 몇 년, 3, 4년밖에 안 됐는데 우리는 벌써 많은 센터가 있어요.
Mà mình có rất nhiều đạo trường 구입비를 완납해서 온전히 우리 소유이죠. mà đã cái bằng trả tiền hết á. Trả luôn á. 담보대출도 없고 không có 50년 임대도 안 mortgage mà 해요. 50 năm. hiểu chưa? 그런 건 Có. 전혀 없죠. cái nào 우리는 mình có 가진 là 게 mình trả 뭐든 hết rồi đó. 할부로 내지 không có trả 않고 그 góp á, 자리에서 trả liền. 완납해요. ví dụ vậy đó. hoặc là 혹은 우리가 인쇄하는 có 테이프와 băng 경전처럼 thép, kinh 그 sách, 작은 in 견본책자도 ra đó. 수백만 부, Rồi, 심지어 những cái 수천만 cuốn sách 부씩 nhỏ nhỏ là 인쇄해요. in mấy triệu mấy ức á. 전 Khắp nơi 세계의 trên thế giới 제자들이 học trò 인쇄하고 có 배포하는 일을 in 무료로 cho không á. 도와요. 더 큰 책이나 những cuốn sách 비디오 lớn hoặc 테이프도 là băng 무료로 video nhiều 제공하는 khi cho 경우가 không là 많은데 những cái 특히 공부를 chỗ 위해 mà họ 필요한 cần nghiên 곳이나 cứu á. 형편이 hoặc là 어려운 những 이들, người không có 난민 tiền hoặc là 보호소 trại tị 같은 nạn, 곳에는 đại khái 무료로 vậy đó 많이 ha. 나눠줘요. thì cũng cho không rất nhiều. rồi sư phụ vẫn 그래도 có 난 여전히 đủ 전 tài chánh 세계를 để mà đi 여행하며 hoằng pháp 가르침을 khắp nơi trên 전파할 thế giới. 충분한 재정적 여력이 있죠. thì không 내가 phải sư phụ là tỷ 억만장자라서가 phú, 아니라 nhưng mà 그저 tại 소박하게 sư 살아가기 phụ 때문이에요. xài ít. thay vì tiền để xây các chùa nhà thờ lớn 거대한 kia, 사원이나 thì 교회를 sư 짓는 phụ 대신 không có 가르침을 전파하는 데 돈을 mà để 쓰죠. dùng trong công việc hoằng pháp. thấy chưa? thì 여러분도 trong đời 이처럼 sống quý vị 살아야 cũng 해요. đại khái như vậy. mình nên 우선순위가 biết 뭔지 cái 알고 nào 그걸 먼저 là 돌봐야 ưu 해요. tiên. mình nên lo cho cái đó trước. còn những cái gì 부차적이거나 mà 덜 중요한 다른 것들은 나중에 cái gì 충분한 thứ 재원이 yếu đó, 생기면 tức 돌볼 là 수 quan 있어요. trọng về vấn đề thứ nhì thứ ba thì mình để đó. nếu đủ phương tiện thì mình lo cho nó, không đủ phương tiện thì 자금이 mình từ từ 충분하지 않다면 mình sẽ 시간을 tính 두고 sau. 나중에 Thấy chưa? 처리하거나 hoặc là 그냥 mình 생략할 cắt 수 bỏ luôn. 있죠. thấy không? thí dụ như 예로 내가 trường hợp 멋진 quý 옷을 vị 입은 thấy 것을 sư phụ 보면 mặc quần áo đẹp 사실 á, 이런 thật ra 스타일은 두세 cái 벌이나 네 kiểu 벌로 này 나와서 chừng 그걸 2, 입고 3 어디든 bộ, 갈 4 수 bộ là 있어요. thấy đi đâu mặc cũng được hết ha. Và lúc nào đó còn cái này nó 이 hơi có nhiều 디자인은 màu khác nhau, 네다섯 hay 가지 색깔로 4, 5 màu 나와서 vậy là thấy 내가 làm 옷이 như mình có 많은 nhiều 것처럼 lắm. 보이죠. mà lúc nào mặc 하지만 quần 그걸 áo nó 입을 cũng càng 때마다 nghiêm. mà 여전히 thật ra đâu càng 단정하고 nhiều 품이 đâu. 있어 보이죠. 사실 hiểu 우린 không? 그렇게 많은 옷이 Ê, 필요한 건 với 아니잖아요. lại con người 또한 nó có cái 사람마다 phong 나름의 độ của người 타고난 đó chứ không 아름다움이 phải mặc 있어요. quần áo mà 옷이 làm cho mình 사람을 đẹp 아름답게 만드는 것도 hoặc là 아니고 trang điểm làm 화장이 cho mình đẹp. 사람을 nhiều người 근사하게 càng mặc 만드는 càng 것도 xấu càng 아니죠. trang càng 어떤 사람들은 옷을 많이 không có 입을수록 điểm. 더 못생겨 보이고 많이 치장할수록 매력이 quý vị 줄어듭니다. hiểu chứ ha? 이해하죠? 그렇죠. cho nên mình 그러니 phải 우린 tùy 상황에 theo 따라 tùy 적응해야 cơ 해요. ứng biến là không phải mình thấy 호화로워 보인다고 đời sống 남의 người ta 삶을 giàu có 부러워하지 rồi mình 마세요. ham chưa chắc mình 설령 mặc những 같은 cái đồ 옷을 đó mà 입어도 đẹp. 안 phải 어울릴 수 không? 있어요. mà chưa chắc 옷이 mình mặc 소박하다고 quần áo 해서 thường thường mà 아름답지 không 않은 đẹp. 것도 cái 아니고요. đẹp của con 진정한 người á, 아름다움은 nó 내면에서 từ bên trong 발산돼요. nó phát ra 그것이 남들에게 mới cảm 진정으로 hóa 감명을 mới 주죠. cảm động được 반면에 đối phương. 외적인 chứ 아름다움은 còn cái đẹp bên 사람들을 ngoài nhiều 진정으로 khi mình nhìn 끌어당기는 hồi mình chán. 내면의 분위기가 tại nó không 부족하기에 có cái 금세 bầu 질릴 không 수 khí 있죠. thu hút người khác, phải chưa? cho 이 nên ở 책에서 trong cuốn sách 장자는 này 한 ông Trang 남자에 Tử ông 대한 cũng 또 có 다른 kể cái 이야기를 chuyện khác. 들려줬어요. có một cái anh chàng kia gì đó mà 그는 불구에 cục 꼭쥐였는데도 chân 많은 gù 이들이 này kia 그에게 mà 가서 bao nhiêu người 배웠어요. là theo ảnh học. con gái thì nói 어떤 là thôi thà 여자들은 tôi làm 귀족의 thê thiếp 정실부인이 cho ổng 되느니 còn 차라리 hơn 그의 là làm 소실이 되겠다고 vợ chánh của 말하기까지 những 했죠. ông quan khác. rồi con 남자들은 trai 그를 mà gặp 만나면 ổng 그와 á thì 평생의 muốn 친구가 làm 되고 bạn 싶어 suốt đời. 했어요. vậy đó. ổng muốn bỏ gia 그들은 đình 그의 lại đó 벗이 ở 되어 chung 그와 làm 더불어 với ổng. 살고자 기꺼이 tại vì 가족의 người ta 품을 thành đạo. 떠났어요. 그가 người đó 깨달음을 là minh 얻었기 sư. 때문이죠. chứ 그는 đâu phải 진정한 hay dùng 스승이었고 cái 외모로 nhan 타인을 sắc bề ngoài 매료시키는 mà cám 사람이 dỗ người khác 아니었어요. được, phải không? có nhiều 많은 vị minh 깨달은 sư đâu có 스승들이 nhan sắc gì hoặc là 아름답거나 già 잘생기지 rồi 않았고 mắt 나이도 hoặc là 많고 nhăn hết mà 주름졌지만 bao nhiêu người 수많은 cũng 사람들이 thương 여전히 lắm 사랑하고 hả? 헌신적으로 đi theo 따르죠. đi theo 뭘 là 따르는 đi theo cái gì? 걸까요? cái 그 사람 đẹp của 내면의 bên trong của người 아름다움, ta. 그 사람이 cái 내면에 sự 지닌 thu hút 보이지 vô 않는 hình 매력, của người ta. cái 그리고 đậm nét 그들의 thể 진정한 ở bên 본성과의 trong cái tánh của 하나됨이죠. họ. cho 그것에 nên 끌리는 họ 거예요. thích đi theo. chứ còn quần áo 옷은 chỉ là 겉모습일 cái 뿐이고 bề ngoài 원하는 thôi. 대로 입으면 mặc 돼요. gì cũng được. có đẹp thì 멋지면 càng 더 tốt. 좋겠죠. giống như 마치 cái 자동차와 xe cái xe 같아요. nó tốt mà 엔진이 rồi cái 강력하고 máy nó 잘 rất là tốt, nó 달리면서도 rất mạnh. 외관도 mà bên 근사하다면 ngoài nó đẹp nữa 물론 우린 thì dĩ 그걸 nhiên mình thích 선호하죠. hơn. tội 튼튼하고 gì mà mua 멋진 xe 차를 xấu, 살 수 phải không? 있는데 왜 nếu 못생긴 mà xe 차를 nó vừa đẹp nó 사겠어요? vừa tốt mà 근사하고 vừa 믿을 rẻ 만하고 tiền nữa, phải 저렴하다면 mình mua xe 당연히 tốt 그걸 không? Phải đẹp không? 선택하지 thì 않겠어요. dĩ nhiên vậy. 그게 당연한 cho 거죠. nên 그러니 trong cái đời sống 일상생활에서 hàng ngày 다양한 của mình 상황에 á, 적응하는 mình 법을 알아야 phải biết 해요. tùy cơ ứng biến, mình dùng cái trí 지혜를 huệ của mình 사용해서 삶을 더 làm 좋게 cho 만들어야 해요. cái đời sống mình nó tốt đẹp hơn vậy thôi. còn nếu 그게 không thì 아니고 mình ở 내면으로 trong mình ăn 평화롭고 vui đủ rồi. 만족스럽다면 không cần 그것만으로도 phải xe 충분하죠. xua gì. tại 화려할 vì mình 필요는 từ trong 없어요. mình đã đẹp rồi. 진정한 chưa? 아름다움은 từ trong 내면에서 mình đã hoàn 나오니까요. tốt rồi. 내면이 mới 충만하다고 đúng là 느낄 một người 때 tu 그것이 hành 바로 chân chánh. 진정한 수행자이죠. chứ còn 그렇지 nếu 않으면 không á, 설사 간소하게 thì 옷을 mặc 입는다 dù bên 해도 ngoài mình 진정한 mặc quần 수행을 하고 áo 있다고 xuề 보긴 xoài 어렵죠. thì cũng không phải là người tu hành. Hiểu chưa? Và mình 그리고 có 돈이 tiền 있든 hay là không có 없든 tiền, 그것이 cái vấn 꼭 đề đó 행복을 chưa 가져다 chắc đã 주진 mang lại hạnh 않아요. phúc cho mình. thì quý vị phải 모든 nghĩ 걸 cách 균형 nào 있게 만들 방법을 để làm cho 생각해야 nó 해요. hòa hợp bên 내면으로 trong
평화를 느끼고 영적 수행을 하면서도 외면의 일상생활 역시 평온하고 자유롭도록 지혜를 사용해야 해요. Mình phải dùng cái trí huệ của mình chứ.
지혜가 있는데도 활용하지 않는다면 큰 낭비이죠. 자, 그 남자 이야기로 돌아가죠. 그는 등이 굽어 머리가 배를 향해 있었고 척추는 하늘을 향해 휘어져 있었어요. 네, 그런데도 여전히 생계를 유지하고 10명을 부양하며 여기저기서 자잘한 일들을 할 수 있었어요. 그러니 평범한 우리가 일할 줄 몰라요. 할 수 있는 일이 없어요라고 변명할 수는 없어요. lý do gì để mà nói rằng tôi không biết làm công chuyện gì hết ha? có nhiều việc làm 방법을 được, 찾거나 mình kiếm 주변 cách để mình 사람들에게 dò hỏi 물어보면 chứ, ha? 할 수 있는 일은 hồi 늘 xưa 있어요. lúc 예전에 sư 내가 phụ đi qua 프랑스나 Pháp hoặc là 독일에서 qua Đức 유학하고 thì đi 있을 học 때 á, 나는 thì cũng 공부를 phải đi 하면서 làm, 때때로 kiếm 일을 tiền 해서 chứ. 돈도 벌어야 했어요. thiếu việc làm 그런 nhỏ nhỏ. 소소한 일들은 많았죠. làm thủ công 아니면 á, 수공예품을 làm những đồ thủ công 만들었어요. về nhà làm 집에 á. 재료를 가져와서 tiền 물건을 ít hơn. 만들기도 Nhưng 했죠. mà mình 돈은 sống giản dị 적지만 hơn. 그러면 mình 삶이 không 더 có chạy đi ra ngoài 단순해집니다. nhiều, có đi 외출도 xe buýt 별로 thì 안 cái 하고 tiền nó cũng 버스도 bớt lại 자주 안 nhiều vậy đó. 타서 돈도 Bây giờ mình tu 아꼈죠. hành rồi, 예를 mình không có 들면 đi 그랬어요. coi 지금 phim, 우린 coi 수행을 ảnh, 하면서 không có 더는 đi. 영화도 안 보고 thường thường 공연도 không có 안 đi 보고 nhảy, đầm, 춤추러 uống 가지 rượu gì 않고 mắc tiền 술도 đó. 안 마시니 Thì đời 생활이 sống mình nó đã 훨씬 giản dị nhiều lắm 단순해졌잖아요. rồi, phải không? rất là giản dị. 아주 단순해졌죠. ăn chay nó cũng 비건 식단은 dễ, 소화도 hả? 잘 되고 dễ tiêu. 약도 덜 Rồi 먹게 nó 됩니다. bớt vấn đề thuốc men nữa. thành ra 사실 quý vị không thấy 여러분은 quý vị 자신이 giàu chỗ 얼마나 nào. 부유한지 몰라요. 여러분은 lắm. 아주 Thấy 부유해요. 정말 giàu rất 풍족하죠. nhiều. nhiều khi người 때로 ta có 사람들은 tiền 돈이 nhiều nhưng mà 많아도 người ta tiêu 치료비로 pha về 많은 vấn đề 돈을 thuốc men, 씁니다. phải không? 그렇죠. 그리고 rồi, 허세를 부리려고 여기저기 sai xua 돈을 bên này 쓰죠. bên kia thì nó 결국 không 다 đâu vào đó. 잠잠해지지만 여전히 만족을 đâu 못 vẫn cảm 느껴요. thấy không đủ. như nhiều 예로 khi những 어떤 cái, 사람들은 큰 집이나 người 큰 ta 사찰이 có nhà cửa 있는데도 lớn, 돈 문제 phải không? 때문에 여기저기 Hoặc 계속 có 뛰어다닙니다. chùa chiền lớn mà nó vẫn cứ phải chạy đôn đáo lo về vấn đề tiền hoài. Còn sư phụ không 허나난 lo. 걱정 없어요. 난 내가 có 가진 nhiêu 걸 xài 쓰죠. nhiêu, không có thôi. 없어도 괜찮고요. hả? 난 Không có 이불을 đắp 덮지 chiếu nằm 않고 ngủ. 침낭에서 Đắp 잠을 chiếu ngủ, 잡니다. nằm ngủ. 침낭에서 텐트에서 Sleeping bag 자죠. nằm ngủ. hả? ngủ trong lều. mà chừng nào có 뭔가 thì mình đi 있으면 dậy, 일어나서 làm chuyện 다른 khác 일을 nữa. 하고요. Đại khái như 그렇게 vậy. 하니 Thì 걱정이 mình khỏi có 없어요. lo. Thế đời sống bên ngoài 우리의 thì mình cũng 일상생활도 nên như 그래야 vậy. 해요. mình phải 우린 lựa sức 수입에 mình. 맞게 살고 có bao 가진 nhiêu 것만 thì 써야 mình 해요. tìm cách mình tiêu trong cái vòng đó thôi. 그리고 quần áo nhiều 옷도 khi đâu cần 때로는 phải 비싼 mua 옷을 mắc 살 tiền, 필요가 phải không? 없죠. mình tự mình 직접 kiếm cách 바느질할 mình 수도 may 있죠. lấy. 그럼 cho nó 보기 đẹp, nó 좋고 vừa đẹp, 잘 vừa ý 맞고 mà 편안하게 vừa 입을 수 thân 있어요. nè. 음식도 còn, 비싼 음식을 사야만 ăn 영양가가 uống 있는 thì 건 아니에요. khỏi cần mua những cái đồ gì cho mắc tiền nó mới là bổ, không phải vậy, phải không? 그렇지 않아요. những cái 신선한 제철 thức ăn 음식은 gì tươi 가격도 더 싸고 mà hợp với 영양가도 mùa 더 đó, 높아요. nó vừa rẻ mà nó vừa bổ nữa. thì 그러니 mình 우린 물질의 노예가 되지 tìm cách mà 않으면서 xoay sở trong 삶을 cuộc sống 꾸려갈 để cho 방법을 mình đừng có 찾아요. nô lệ vật chất. đặng mình có thì giờ mình tu 그러면 hành. 영적 수행을 và 할 cái 수 tâm 있는 mình an 시간이 ổn, 생기고 không có 마음은 phân biệt với 평화로워지죠. những 우리 người 자신을 더 có vẻ 부유하거나 giàu có trong 행복해 xứ 보이는 khác. Như vậy 사람들과 cái tâm 비교하지 mình nó rất 않으니까요. là 이렇게 하면 sung 어디에 sướng, 살든 rất là 마음이 hòa 아주 mình. 기쁘고 Sống đâu mình 평화롭죠. cũng vui, hả? có cái gì 우린 cũng vui, 가진 không có 것에 đâu. 만족하고 없어도 thật 괜찮다고 sự ra mình 여기죠. tu 사실 hành 오래 nhiều 수행한 gì, 후에는 lâu 더 rồi, 이상 cái gì 아무것도 cũng 바라지 muốn 않게 hết, phải không? 되잖아요. hay là 그렇죠. sư phụ 내가 nói quá 너무 đáng? 극단적인가요? hả? quý vị thấy càng ngày 시간이 càng ít ham 지날수록 muốn 우리 gì cả, phải 욕망은 không? 점점 줄어들지 nhiều khi 않나요? mình ngồi 가끔 mình nghĩ 우리는 không biết 이 cái 세상에 đời này 좀 còn 더 cái gì 기쁨을 có 줄 수 thể 있는 làm 게 cho mình vui 아직 thêm một chút không? 남아있을까 하는 tại 의문을 vì thấy 갖죠. không có gì đáng hết 진정으로 cả, 가치 phải 있는 không? 게 아무것도 없음을 mà tìm nó 아니까요. đâu cũng không cả. 곰곰이 생각해봐도 아무것도 thí dụ 찾을 như 수 sư phụ 없죠. đi 예로 khắp nơi 전 trên thế 세계를 giới 여행하며 우리의 해탈 법문에 대한 diễn 강연을 할 về 때 pháp 가끔 môn 난 세계의 mà 불가사의 giải 유적이 thoát của 있는 mình, 유명 hả? 도시들을 nhiều 방문하게 khi sư phụ 되는데 그것들을 별로 đi đến 보고 những 싶지 thành phố rất 않았어요. là nổi tiếng có những kỳ quan trên thế giới mà sư phụ không thấy muốn đi coi. sư kỳ rồi đi 지난번 멕시코에 Mexico 갔을 때 nó nói cách đó 1시간 một tiếng 거리에 đồng hồ 피라미드가 hay 있다고 trong vòng tiếng đồng 하더군요. hồ là có cái pyramid á. kim tự tháp phải 피라미드요. không? 근데 Này, 피라미드는 kim tự tháp 이집트에 không phải 있어야 là Ai Cập 하는데 sao ở 왜 Mexico à? 멕시코에 있죠? 다른 것이죠. hai cái khác nhau phải không? ồ thì 아, 다른 từ 곳에서 온 mấy người 제자들은 단체로 ở 그걸 보러 chỗ khác họ 갔어요. đi coi rầm rầm. ví dụ 예로 nhiều người 코스타리카에서 ở 사람들이 ở 많이 bên 왔는데 Costa Rica 그중 qua, 한두 명이 có 보러 một hai người 갔죠. họ đi coi. Rồi có 다른 những 나라 người nước khác họ 사람들도 cũng đi 그걸 보러 coi chỗ đó 갔고요. nghe nói 아주 ồn ào 활기차고 náo nhiệt lắm, ai 시끄러웠어요. cũng thích đi coi. Mà sư phụ 다들 ngồi 그걸 xung quanh 보고 không 싶어 thấy 했죠. động tâm chút 하지만 nào, 난 cho tới bây 근방에 giờ 앉아 있었지만 볼 ở đó 마음이 안 5-6 ngày 생겼죠. không có đi, không biết cái 지금까지도 chỗ đó đâu 그래요. đâu. mà 그곳에 không có 5, muốn 6일 đi 정도 coi. 머물렀지만 안 갔어요. 그곳이 아, 어디 những người đi 있는지도 theo sư 몰랐고 phụ 보고 싶은 sư 마음도 phụ 전혀 biểu họ muốn đi 없었어요. thăm muốn 나와 đi chơi 같이 gì đó 갔던 đi, tự 이들에게 nhiên đi họ 원하면 cũng chẳng 그곳에 thèm đi 가고 nữa. 가서 편하게 즐기고 오라고 còn bao 말했지만 nhiêu người 그들도 trên 가지 thế giới 않았죠. họ bỏ 반면에 전 tiền, 세계의 bỏ 수많은 bạc, bỏ 사람들은 công sức, 돈과 시간, hả? 에너지를 mệt 들여 mỏi 그런 곳을 để mà 방문하고 đi 녹초가 되곤 những cái 해요. chỗ đó. rồi 거기 chụp 가서 hình rồi 어색한 đứng 포즈를 ngớ 취하고 ngớ rồi chụp 찍은 hình 사진 서너 장을 về 집에 khoe tùm lum. 가져와서는 곳곳에 자랑을 하죠. thành ra 그러니 mình thấy 수행을 mình 하고 tu rồi 나면
이 세상에는 더 이상 우리를 끌어당기는 것이 없다는 걸 알 수 있죠. 오늘 비행기에 앉아 아래를 내려다보니 집들이 빼곡하게 들어차 있고 차들이 줄지어 움직이는 게 보였어요. 참 이상하다고 느꼈죠. 왜 우린 이 세상에 살면서도 이곳에 속하지 않는다고 느낄까요? 40일 2년이 지났어도 난 내가 이 세상에 속한 사람이 아닌 것 같아요. 이곳엔 나를 묶는 게 없어요. 머물면 머무는 것이고 내일이라도 떠나야 하면 그냥 떠나는 거죠.